Switch Top Pre, cơ hay cao su phần 2. Cảm giác gõ của Switch Top Pre nói nôm na sẽ có cảm giác giống như Switch Tactile, nhưng bù lại sẽ có một chút cao su ở dưới. Hành trình ấn xuống mượt mà, tuy nhiên sẽ có khớp nằm ở đầu hành trình phím thay vì nằm ở giữa như Switch Tactile. Sau khớp đó, lực ở trên đầu ngón tay của bạn sẽ gần như bằng không và rất dễ giúp bạn bottom out. Switch Top Pre tạo ra một âm thanh thóc rất đặc trưng, kể cả khi bạn ấn phím xuống hay bạn nhả phím bật nảy lên. Vì thế có thể gọi Switch Top Pre là ông tổ của thóc.